Triệu Lệ Dĩnh giành quyền nuôi con, vì bị mẹ Phùng Thiệu Phong cấm gặp con, tỏ thái độ khó chịu vì một nguyên nhân. Mới đây, trang Sohu có bài viết tiết lộ loạt hình ảnh mới của Phùng Thiệu Phong thời gian gần đây. Những bức hình này khiến người hâm mộ vô cùng lo lắng khi thấy ông xã Triệu Lệ Dĩnh gầy rộc. Không chỉ vậy, dân tình còn xôn xao trước việc tài tử họ Phùng lộ loạt hành động lạ. Những hình ảnh mà paparazzi cung cấp vào sáng ngày hôm nay cho thấy Phùng Thiệu Phong lén lau nước mắt, sau đó anh một mình trốn vào góc mồi buồn bã. Sau khi những tấm hình này được chia sẻ, trang Sohu có giải thích rõ hơn rằng, đây là những hình ảnh được ghi lại trên phim trường. Khoảnh khắc anh lau mắt được netizen cho rằng lúc này Phùng Thiệu Phong đang nghe lời đạo diễn nói, rất có thể vì nhập tâm với kịch bản nên mới bộc lộ cảm xúc như vậy. Bên cạnh đó, phóng viên cũng đã chia sẻ thêm một vài hình ảnh khác của Phùng Thiệu Phong. Trở lại với công việc, nam diễn viên phần nào lấy được tinh thần sau cuộc hôn nhân đổ vỡ. Tuy nhiên, có một điều không khó để nhận ra, đó chính là việc chồng cũ Triệu Lệ Dĩnh xuống sắc quá nhanh, lộ vẻ tiều tụy và mệt mỏi. Trước đó, trong sự kiện họp báo phim Tâm Cư diễn ra hôm 13 tháng 6, Phùng Thiệu Phong xuất hiện với vẻ ngoài xuống sắc khiến truyền thông vô cùng quan tâm. Sau 2 tháng tuyên bố ly hôn với Triệu Lệ Dĩnh, đây là lần đầu tiên tài tử họ Phùng chịu xuất hiện trước truyền thông. Vậy nhưng, diện mạo của chồng cũ mỹ nhân họ Triệu hoàn toàn khiến netizen bất ngờ xen lẫn nỗi thất vọng. Phùng Thiệu Phong diện phục trang chỉnh tề đứng cạnh nữ chính Đồng Dao khi giới thiệu về tác phẩm mới. Tuy tài tử thi thoảng mỉm cười nhưng lại có vẻ hơi lơ đễnh, thờ ơ. Ngay cả khi Đồng Dao bước sang phải, anh cũng không để ý. Anh một mình đứng một góc khung hình, trong khi 3 người còn lại xô về một góc để trả lời phỏng vấn. Phải một lúc sau, Phùng Thiệu Phong mới phát hiện ra sự đơn thương độc mã của mình, biểu cảm đầy xấu hổ, ngại ngùng. Tài tử lập tức nhích đến cạnh Đồng Dao, góp vào câu chuyện. Trang QQ đánh giá Phùng Thiệu Phong không giấu nổi vẻ già nua, xuống sắc, làn da chảy xệ cùng đôi mắt thâm quầng. Không chỉ vậy, ở một số góc chụp có thể thấy Phùng Thiệu Phong lộ cằm nòng. Nhìn lại visual ngày còn ở thời kỳ đỉnh cao là biết Phùng Thiệu Phong giờ đây tàn tạ tới nhường nào. Có thể nói, biến cố trong hôn nhân cũng như tuổi tác là điều khiến cho tài tử họ Phùng thay đổi nhanh chóng. Đầu tháng 6, studio của Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ lịch trình hoạt động của nữ diễn viên. Theo đó cô chỉ tham gia đúng 3 sự kiện, toàn bộ thời gian còn lại đều để trống. Chính vì điều này, người hâm mộ đều không biết nàng, Sam đang ở đâu, làm gì. Trong khi đang lo lắng cho Triệu Lệ Dĩnh, fan bất ngờ nhận ra anh họ của nữ diễn viên có động thái trên MXX. Trên Weibo, người này chia sẻ một đoạn video ngắn ghi lại hình ảnh anh và bạn gái xuất hiện tại Thượng Hải, cùng nhau đi ăn và mua sắm. Điều đáng nói, từ trước đến nay, anh họ luôn là người sát cánh bên Triệu Lệ Dĩnh trong các hoạt động sự kiện và lịch trình cá nhân. Việc check-in tại Thượng Hải khiến cho nhiều người nghĩ rằng người này đã theo chân Triệu Lệ Dĩnh trở về nhà cũ để chăm sóc cho cậu con trai Tưởng Tường. Báo chí cũng không ghi lại hình ảnh nữ diễn viên trở về Bắc Kinh, chứng tỏ một điều rằng suốt hơn một tuần qua, cô nán lại Thượng Hải để lo chuyện cá nhân. Bên cạnh đó, truyền thông Đài Loan cũng cho hay, nữ diễn viên Sở Kiều Truyện đang muốn tranh giành quyền nuôi con với Phùng Thiệu Phong, cô muốn con trai được ở bên cạnh mình. Tin đồn này hiện chưa có bất cứ ai lên tiếng xác thực, tuy nhiên, việc Triệu Lệ Dĩnh liên tục đi về giữa Bắc Kinh và Thượng Hải cho thấy cô luôn muốn dành nhiều thời gian bên con. Dù đã đường ai nấy đi, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn là tâm điểm chú ý của làng giải trí Hoa ngữ. Cả hai vướng vào vô số lời đồn ác ý, từ chuyện Phùng Thiệu Phong ngoại tình đến chuyện Triệu Lệ Dĩnh bị mẹ chồng ghét bỏ vì không môn đăng hộ đối. Ngoài ra, netizen vẫn đặt câu hỏi về quyền nuôi con của hai vợ chồng, dù rằng trước đó, theo thông cáo báo chí, cặp đôi sẽ cùng nhau chăm sóc cho cậu con trai Tưởng Tường. Vậy nhưng blogger thạo tin trong giới lại cho rằng, giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đang có cuộc chiến căng thẳng, giành quyền nuôi quý tử. Triệu Lệ Dĩnh bị mẹ chồng cấm gặp con, tỏ thái độ khó chịu vì một nguyên nhân. Dù đã đường ai nấy đi, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn là tâm điểm chú ý của làng giải trí Hoa ngữ. Cả hai vướng vào vô số lời đồn ác ý, từ chuyện Phùng Thiệu Phong ngoại tình đến chuyện Triệu Lệ Dĩnh bị mẹ chồng ghét bỏ vì không môn đăng hộ đối. Ngoài ra, netizen vẫn đặt câu hỏi về quyền nuôi con của hai vợ chồng, dù rằng trước đó, theo thông cáo báo chí, cặp đôi sẽ cùng nhau chăm sóc cho cậu con trai Tưởng Tường. Vậy nhưng blogger thạo tin trong giới lại cho rằng,
giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đang có cuộc chiến căng thẳng, giành quyền nuôi quý tử. Vé xem biểu diễn gần tôi, trang 163 mới đây đã có một bài viết gây xôn xao khi cho biết mẹ của Phùng Thiệu Phong nhất quyết không cho nữ diễn viên họ Triệu gặp con trai mình. Nguồn tin bắt đầu từ một blogger chuyên đưa tin ẩn danh, Tiểu Hoa Đán sở hữu gương mặt tròn trịa muốn đưa con trai đi. Tuy nhiên mẹ của Pha Săn Phân lại không đồng ý, lo lắng rằng cháu nội của mình sẽ chịu nhiều khổ sở, sợ con dâu cũ không biết cách chăm trẻ. Những miêu tả cùng nickname Pha Săn Phân, giống với Phân sao Phân tên phiên âm tiếng Trung của Phùng Thiệu Phong. Thông tin này ngay lập tức dấy lên tranh cãi ầm ĩ trên mạng xã hội. Lại một lần nữa, netizen phải đặt ra câu hỏi về mối quan hệ về mẹ chồng nàng dâu nhà họ Phùng. Đây không phải là lần đầu tiên Triệu Lệ Dĩnh vướng tin đồn như thế này, bởi trước đó, rất nhiều trang báo từng đưa tin mẹ của Phùng Thiệu Phong bất mãn vì gia cảnh, tính cách của con dâu. Sau khi ly hôn, có thông tin cho hay, mẹ của tài tử họ Phùng vội vã ép con trai đi xem mặt người mới, yêu cầu vợ mới của Phùng Thiệu Phong phải là người không thuộc làng giải trí. Vé xem biểu diễn gần tôi, trước tin đồn này, Triệu Lệ Dĩnh giữ vững quan điểm không đưa ra bất cứ phản hồi nào. Người đẹp dồn thời gian và công sức cho sự nghiệp hiện tại. Tuy nhiên, vẫn có lời đồn cho rằng, vì thất bại trong việc đi xem mặt người mới, Phùng Thiệu Phong hối hận, có ý định cầu xin Triệu Lệ Dĩnh hãy quay trở về bên anh. Cách đây ít ngày, trang Neta cũng đăng tải thông tin Triệu Lệ Dĩnh mất quyền nuôi con do gia đình Phùng Thiệu Phong chèn ép. Trong những thông tin được đăng tải, Phùng Thiệu Phong đã ép bà xã phải bỏ quyền nuôi con khi cả hai đang trong thời gian hòa giải. Bên cạnh đó, trang Neta khẳng định chỉ khi Triệu Lệ Dĩnh chấp nhận điều kiện không nuôi con, Phùng Thiệu Phong mới ký vào đơn ly hôn. Trang QQ thì đưa tin, ban đầu Triệu Lệ Dĩnh muốn chia sẻ quyền nuôi con với chồng cũ. Tuy nhiên vì mẹ của Phùng Thiệu Phong liên tiếp nói xấu con dâu cũ trước mặt cậu con trai quý tử. Không chỉ vậy, mỗi lần đến thăm con, sao nữ này luôn bị mẹ chồng gây khó dễ, tìm 1001 cách để không cho cô lại gần con trai. Đây là lý do mỹ nhân họ Triệu chính thức tham gia cuộc chiến giành lại quyền nuôi con từ tay Phùng Thiệu Phong và nhà chồng cũ. Theo như lời của blogger này, Triệu Lệ Dĩnh đã tìm tới chồng để phản ánh vụ việc, song Phùng Thiệu Phong lại tỏ thái độ mập mờ. Chính vì vậy nàng, Sam vô cùng nổi giận, quyết định làm cho ra nhẽ. Cô quyết định tìm cơ hội để bế con đi, tính đến kế hoạch giành quyền nuôi con. Vì việc này, chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh đã bỏ tiền ra mua các bài viết nhằm bôi nhọ cô, cho rằng Triệu Lệ Dĩnh làm vậy để được liên tục lên top tìm kiếm Weibo, tạo đề tài hot. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh cũng không chịu nhẫn nhịn vì lùm xùm này. Blogger tiết lộ, nữ diễn viên đã tìm luật sư để giải quyết vụ việc. Nếu như có bất cứ vấn đề nào phát sinh, phía Phùng Thiệu Phong sẽ ngay lập tức nhận được thư từ phía luật sư. Trước đó, Triệu Lệ Dĩnh được bắt gặp trở về Thượng Hải. Vì đây là lịch trình cá nhân nên netizen đặt câu hỏi phải chăng Triệu Lệ Dĩnh về đây là để tranh chấp quyền nuôi con. Không chỉ vậy, nhiều blogger cho hay, Triệu Lệ Dĩnh khi nhận phim đã có thêm yêu cầu mới. Cô muốn con trai và bảo mẫu của mình được phép tới phim trường. Đây được cho là động thái phủ nhận thông tin Phùng Thiệu Phong có trong tay quyền nuôi quý tử Tưởng Tường. Tuy nhiên, đây vẫn chỉ là tin đồn chưa được kiểm chứng. Bản thân Triệu Lệ Dĩnh chưa từng trả lời báo chí về việc mất quyền nuôi con, song nhiều người cho rằng nữ diễn viên khó mà đạt được thỏa thuận với nhà chồng. Trên thực tế, người đẹp họ Triệu có xuất thân ở quê nghèo, không có nhiều quyền lực. Trong khi đó gia đình Phùng Thiệu Phong vốn nổi tiếng giàu có, quen biết rộng, việc tranh chấp trên tòa sẽ là điều bất lợi cho Triệu Lệ Dĩnh.